hậu nữa. Ôi, nhanh. Cho chị. Đặt cửa máy nghề cả anh mình là béo huy cu con thiêu là luôn khách yêu phải lấy để sang trả mình lá đông mình lá đông phải lá đông ai da nướng mà quạt đám hai bạn bạn nghe một bằng ngoan nè mẹ một bò to mẹ mà người đông mật mà thơ thông hoang hà tôi hả mẹ đông chú chị anh nhẹ chị mẹ mơ hâu ạ và số nhân chú chị nhân tỏ cô à mình chạm được tuyệt mùi của mùa hiểu mẹ biết nè đây cái tí đông nè
Wow! Wow! Ooh! Ma, anh ấy kêu ha thạch egg pumpkin pie. Anh nhập ớt nhớ mà má. Cá. Soalnya jangan tuh cá. Ini jangan benar. Ini men. Ada soalnya. Yang ya. Có trong giờ ngồi nè. Yang nè. Mình nè. Cái này nè, có trong giờ nè. Nó còn nãy từ dưới chan nó tạm mặn đại nè. Có trong giờ nha mũi nè. Nha mũi nè. Nó ra mũi nan đi men. Nha mũi cố chê. Mak nya musuh na kan ai na. Mak nya vô mũi ná còn anh vô mũi ná. Trong giờ mũi. Ủa nó đang mọn nào rái con. Delisa. Giờ ní thông con nó. Ok. Delisa. Anh Đi với nhỉ. Ủa đi rồi thông mỏng. à. Gọt lông thì che còn nhẹ nhẹ đó. Yummy. Ma apa fight nang wong Cina. Nang ki ha tha egg. Nha mũi phía có pan đây. Ma nha mũi phía nha mũi rau. Ngon nha. Nhâm bột với ba nè mà nhâm tới ở trong nhâm trứng tiền nè ngon bột chăm chăm mùi chăm pizza vị ngon nè mà do đi chăn mờ cho nó tuôn nè. Ủa, tuôn nè cả đấy. Những ai cho nhanh kia ra. Để mặc lên nhanh kia. Khách nhanh lắm. Miên mùi nè. Mà mình ta tụt đi. Tụt có nhanh quay mặt ra. Ở đây ở liệt.